Trong tập trước, Khoai đã đối mặt với ngày Chủ nhật đóng cửa. Phần lớn những nhà hàng, những siêu thị, những cửa hàng ở bên Đức đều sẽ đóng cửa vào ngày Chủ nhật, nên là Khoai rất là khó khăn trong việc tìm kiếm nơi ăn uống. Thành ra là mì gói đã là bạn của chúng ta trong ngày hôm qua. Và cái âm hưởng của ngày Chủ nhật đóng cửa này nó lan qua hầu hết những ngôi làng mà Khoai đang đi trên đường. Cảm giác giống như là mình đang đi qua những cái thị trấn bị bỏ hoang vậy đó, hoặc là mình đang ở trong một cái phim trường đóng một bộ phim kinh dị nào đó. Tối đó thì chúng ta tìm được một cái nơi đậu nhà di động sát bên bờ suối đẹp lắm. Và ở nơi đây người ta cũng không có lễ tân gì hết luôn. Mọi thứ Khoai sẽ phải tự làm, trả tiền bỏ vào trong hộp thư như vậy là xong. Với cái không khí ngày Chủ nhật đóng cửa này, tất nhiên là chúng ta sẽ không thể nào đi nhà hàng ăn được rồi. Mình phải tự lực cánh sinh ở trong nhà di động. Ngày mai thứ hai sẽ là một ngày tươi sáng. Nhưng mà đâu như là mơ mọi người. Sáng sớm thứ hai thức dậy thì mưa lớn, mây mù giăng kín lối. Cái con suối xanh thơ mộng bên cạnh thì nó trở thành một con sông, nước chảy cuồn cuộn. Nhưng mà bù lại thì cả ngày hôm đó Khoai được ngắm rất nhiều cảnh đẹp của Thụy Sĩ. Mây trôi lờ đờ trên đỉnh núi, rồi mấy cái cung đèo. Cái cung đường này vắng khách, một phần nữa là vì hầu hết những người du lịch Thụy Sĩ thì người ta sẽ đi những cái địa điểm nổi tiếng. Còn cung đường này thì nó hơi hiểm trở và nó đi đường vòng á. Nhưng mà may mắn nhờ đi đường vòng vậy mà mình cũng nhìn được nhiều cảnh đẹp. Và cũng trải nghiệm được phần nào cái cuộc sống ở trên cái vùng cao của Thụy Sĩ. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau quay trở lại nhà di động và thẳng tiến tới một cái hồ tên là Rions. Một nơi mà đã đi vô rất là nhiều thơ ca, rất là nhiều những cái tác phẩm điện ảnh và rất nhiều khách du lịch mong muốn tới đây một lần. Mời bà cô bác mình đi với Khoai nha. Lại một lần nữa mọi người ơi. Nãy giờ Khoai đi qua mấy ngôi làng ở Thụy Sĩ, Khoai không thấy người. Mọi người đi đâu hết trơn rồi. Nhà cửa thì đóng hết trơn. Hôm nay là thứ hai đầu tuần. Ngày hôm qua Chủ nhật là thường mọi người sẽ kiểu không đi làm, hay là cửa hàng đóng cửa, hay là siêu thị đóng cửa thì mình còn có thể có điều để giải thích. Còn ngày hôm nay là qua đầu tuần nhưng mà cũng không thấy ai hết. Đi qua mấy ngôi làng mà trên đường không có người đi bộ. Nhà cửa thì đóng kín từ cửa chính cho tới cửa sổ. Vậy nên là Khoai quyết tâm là mình sẽ tìm hiểu thử lý do vì sao có nhiều ngôi làng ở bên Thụy Sĩ vắng người như vậy. Và Khoai đã tìm được một số cái lý do. Và một trong số đó chính là những ngôi làng này đã bị từ chối bởi những người trẻ. Và nó đã trở thành những ngôi làng chuyên dành cho khách du lịch. Vì những người trẻ ở đây người ta sẽ tập trung về những thành phố lớn. Còn những ngôi làng ở xa xôi, ở trên cao như vậy, càng ngày sẽ càng ít người sinh sống. Và đó là lý do những căn nhà, những ngôi làng ở đây sẽ biến thành những cái khách sạn, những căn hộ cho khách du lịch thuê. Và thường vào cái mùa thấp điểm du lịch thì những ngôi làng này sẽ vắng hơn mọi khi. Và tất nhiên, Thụy Sĩ cũng có nhiều chính sách thu hút những gia đình trẻ về những ngôi làng xa xôi này sinh sống. Thậm chí là có cả trả tiền cho họ nữa. Nhưng mà cũng không hiệu quả lắm. Và một trong những cái lời giải thích cho những ngôi làng mà vắng người này là ở trong những ngôi làng này sẽ có những căn nhà được gọi là căn nhà thứ hai của người dân Thụy Sĩ. Thì thường người ta sẽ đi tới căn nhà thứ hai của người ta vào những cái mùa như là mùa đông trượt tuyết nè, hoặc là mùa hè khi mà thời tiết ở dưới đồng bằng quá nóng. Hết cái thời gian nghỉ dưỡng 1-2 tuần người ta về lại căn nhà đầu tiên của người ta. Hoặc là hết cái mùa trượt tuyết thì chỗ này lại vắng trở lại. Nếu mà mọi người còn biết thêm một cái nguyên nhân nào khác thì nhớ bình luận ở dưới, Khoai xin đọc ké nha. Giờ thì xe chúng ta sẽ cùng nhau lên đèo để mà băng qua bên kia dãy núi. Nhưng mà cái dãy núi này có một điều đặc biệt, mọi người nhìn thấy có một cái khe không? Nó cắt ngang cái dãy núi và từ bên đây qua bên kia luôn. Phía sau sự hình thành của cái khe hẹp này là một cái hiện tượng tự nhiên mà chút xíu nữa khi mà mình vô đó mình tham quan, Khoai sẽ chia sẻ thêm nha. Đi tới cái đoạn này thì Khoai thấy có cái này hay. Khoai để ý thì thấy là người ta cũng có khai thác đá, mấy cái ngọn núi đá để mà làm vật liệu xây dựng á. Nhưng mà người ta vẫn chừa một cái khoảng xanh tự nhiên để mà che nó khỏi tầm mắt của mình. Ví dụ như trong clip này, mọi người có nhìn thấy cái mỏ đá không? Khoai sẽ quay cận cảnh hơn nha. Nguyên một cái mỏ đá lớn, nhưng mà khi mà mình chạy xe dưới á, mình sẽ không có nhận ra phía sau lưng cái khu rừng đó chính là mỏ đá đâu. Cũng là một cái hay khi mà mình khai thác nhưng mà vẫn giữ được một cái hình ảnh cảnh quan cho du lịch. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tới cái ngã tư ngay cái đầu ngôi làng ở phía bên kia dãy núi, cạnh cái dòng sông, và mình quẹo thẳng vô trong là tới được cái hẻm vực nơi mà mình sẽ khám phá tiếp tục. Rồi, kia chính là con sông của chúng ta. Nước cuồn cuộn luôn.
Dù là nước hơi đục nhưng mà mình vẫn có thể nhìn thấy có cái màu xanh lơ lơ. Đậu xe cấm đậu từ 10 giờ tối tới 7 giờ sáng và cấm trại camping. Nhưng mà chắc là mình đậu cũng được. Ở trên kia có xe. Hình như không có tính tiền hả ta? Ui, mấy bãi đậu xe mấy cái khu này lại không có tính tiền ha. Cũng dễ thương vậy. Nói chung là bên đây cũng tùy lúc, có lúc thì người ta tính tiền đậu xe mắc lắm. Mà có lúc thì Khoai thấy không có tính tiền. Ấy Indie Camper kìa anh. À là cái chỗ mà mình tính mướn đó đúng không? Mà nó sitting tùm lum á. Cái chỗ này bữa Khoai đọc mà bình luận Khoai thấy có nhiều người bị lừa nên cũng hơi sợ. Nhưng mà không biết có thật đúng hay không. Bữa giờ thấy cũng nhiều người thuê. Ừ. Nhưng mà kiểu tự nhiên nó hiện cái bình luận. Ôi, hai chị đấy dễ thương vậy. Kiểu ngồi đó xong rồi có cái ghế ra ngồi ăn uống cái gì đó bên cạnh bờ sông. Chiều mát quá. Bây giờ thì chúng ta đã đi xuống thấp ở dưới đồng bằng này hơn nên là nhiệt độ cũng mát hơn, khoảng tầm 23-24 độ mọi người. Và bây giờ là 3 giờ chiều và nắng đang nhẹ nhẹ. Hồi nãy biết vậy mình chạy xe vô đây luôn. Ở trong đây nó gần hơn. Ở sát kênh cổng còn nguyên cái bãi đậu lớn nè. Nhiều chỗ đậu lắm mà mình đậu xa quá. Ai mà có ngờ. Thôi kệ, đi bộ tập thể dục. Ủa? Là phải đi 10 phút. Hoặc là đi cái này, hoặc là mình đi đường này. Ừ. 5 giờ rưỡi người ta dẹp đó. Vô thôi. Nè, nó thấy cái chữ trên nè. Ủa? Cái kia hả? Anh nghĩ đây là quầy bán vé nè. Can I pay by euro? Yeah, this course I give you this money. À, có cái tỷ giá này nè. Two ticket. You are right. Okay. Thank you. Thank you. Thank you so much. Hello. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi qua khe núi đằng kia. Và đây, phía bên trái của chúng ta chính là con sông mà hồi nãy mình đi xe ngang qua. Bây giờ thì mình sẽ đi thẳng vô cái khe núi phía trước mặt để nhìn ngắm cái con sông này qua một cái khe núi rất hẹp. Một điều rất là tiếc là vì đợt này Khoai đi mưa lớn quá nên là cái con sông này cái màu nước nó không đẹp. Chứ bình thường nó màu xanh ngọc bích đẹp lắm. Nguyên đoạn đường đi bộ này dài tới 1,3, 1,4 cây số lận. Nên nếu ai mà có thời gian có thể đi bộ từ đầu này qua tới đầu bên kia của cái vách núi dựng đứng. Mình đang đi qua một cái đường hầm nhỏ. Wow, nó rất là gian luôn. Và khi mà đi vô trong đây, Khoai cảm giác giống như Khoai đang đi vô một cái tủ lạnh vậy. Nó lạnh ngắt à. Mùi giống như mùi trong toilet đó ha. Giống như người ta có dùng một cái loại chất tẩy rửa nào đó để làm cho cái mùi nó thơm hơn hay sao. Mấy quá ha. Khi mà vô trong đây, cảm giác của mình là sẽ cảm giác như mình đi vô một cái tủ lạnh á, nó mát lạnh luôn. Và đố mọi người một câu đố nha. Mọi người có nhìn thấy á, đây là một cái khe hẹp. Rất là hẹp luôn. Và nó cắt ngang một cái dãy núi từ trên đỉnh xuống tới đáy luôn. Đây là một điều rất đặc biệt vì cắt từ trên đỉnh xuống tới đáy. Bình thường á, một cái con sông mà nó chảy qua một ngọn núi đá vôi thì nó sẽ ăn mòn cái phần đá vôi đó và nó làm thành một cái hang động hoặc là nó đục một cái lỗ. Nên là mọi người sẽ thấy thường sẽ rất là nhiều những cái hệ thống hang động bằng đá vôi. Nhưng mà ở đây nó lại cắt từ trên đỉnh xuống tới đáy, một cái lát cắt rất là rõ ràng. Đố mọi người vì sao? Có một lời giải thích rất là dễ dàng.
1 phút nữa Khoai sẽ trả lời nha. Mình sẽ đi vòng một vòng đi. Nước nhiễu tỏn tỏn nên đi phải cẩn thận. Phía bên đây chúng ta có thể nhìn thấy được cái khe nước dễ hơn. Wow. Em ngửa lên thử xuống. Thấy nguyên cái khe luôn nè. Đúng không? Ở đây dễ thấy hơn nữa nè. Kia kìa. Nguyên một cái khe. Rồi, em đứng ra đi, anh đi qua đó nha. Người ta làm cái hệ thống mà đi bộ này thấy ghê quá ha mọi người. Cảm giác mình đi mình thấy nó chơi vơi và mình... Ai mà sợ độ cao đi cái này á chắc cũng hơi ghê á. Mà Khoai nghĩ là sau này chỗ này mà nâng cấp lên thành cái sàn kính nữa, đi chắc còn đã hơn nữa. Giờ thì bà con cô bác mình đã nghĩ ra được cái lý do vì sao mà lại có một cái vết cắt từ trên đỉnh cho tới đáy dòng sông chưa? Thông thường á, những cái dòng sông nó đi xuyên qua một cái ngọn núi đá vôi, nó sẽ tạo thành những cái hang động hoặc là những cái mạch ngầm, chứ nó hiếm khi mà nó cắt ngang cả một cái dãy núi từ bên kia qua bên đây một cây mấy số như vậy. Nhưng ở đây có một điều đặc biệt là một cái khe chạy từ bờ bên kia qua tới bờ bên đây của dãy núi luôn, vì một lý do rất đơn giản. Để xói mòn được một cái lượng lớn đá vôi từ trên đỉnh tới đáy như vậy thì cần phải có một cái lượng nước đủ mạnh, đủ lớn và nó ngập sâu lên tới cả đỉnh núi. Lý do là vì vào thời kỳ hậu Kỷ băng hà mọi người, lúc đó là khi mà cả cái khu vực này đóng băng và lượng băng đóng rất là cao và nhiều, và khi băng đó tan ra thành nước thì lượng nước đó rất khổng lồ và nó chảy ngang qua cái dãy núi này, và những cái phần mà đá vôi ở trong núi, những cái phần mà dễ hòa tan bởi dòng nước, nó cũng trôi theo bởi cái dòng băng tan sau cái Kỷ băng hà đó. Đó là lý do khi mọi người nhìn thấy ở phía trên đỉnh á, nó sẽ hẹp ít, xuống tới bụng nó cũng hẹp ít. Nhưng mà xuống tới cái phần mà đáy của cái dòng sông này thì nó mở rộng ra. Bây giờ thì nước vẫn cứ chảy, chỉ có điều nước nó sẽ không có ngập cao giống như thời Kỷ băng hà nữa thôi. Nước vẫn sẽ chảy và càng ngày cái lòng nó sẽ càng mở rộng ra, vì cái phần đá vôi, những cái phần địa chất nó dễ bị xói mòn, nó vẫn cứ bị trôi theo và xói mòn theo thời gian. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi thẳng tiếp về phía trước. Nguyên cái con đường này rất là dài, và nếu ai có thời gian á, có thể đi qua tới bờ bên kia và đi ngược lại. Nhưng mà cái điều đặc biệt làm cho Khoai thấy ấn tượng khi mà vô cái khu này không phải là cái lòng sông hay dòng nước chảy đâu, mà chính là những cái mảng sáng tối từ ánh sáng và những cái bề mặt của cái khe rãnh này nó tạo thành. Giống như mình đang đi vô trong một cái bảo tàng và coi những cái bức tranh nghệ thuật vậy đó. Và tùy vào thời điểm trong ngày, tùy vào thời tiết thì cái bức tranh nghệ thuật này sẽ thay đổi. Ví dụ như lúc mà Khoai đang đi thì trời đang mưa, độ ẩm ở trong cái khu vực này nó sẽ tăng cao. Mình sẽ cảm giác á, nó lạnh lạnh, hơi ẩm mình có thể hửi được nè. Và tai của mình cũng nghe thấy âm thanh của nước chảy nữa. Mình không còn chỉ nhìn bằng mắt mà mình xài hết tất cả giác quan của mình luôn. Bình thường vào những cái ngày mà thời tiết đẹp thì con sông này sẽ có màu ngọc bích và nó trong hơn, nó đẹp hơn. Ngày hôm nay mọi người sẽ thấy con sông nó đục ngầu là do mưa quá chừng mưa. Wow, ở đây là một cái vùng rộng lớn luôn, có một cái thác nhỏ nhỏ như cái dòi rồng. Cái khe chỗ này nó rộng ra mọi người, rộng rinh à. Sao không còn thấy ai để ta khách du lịch người ta về hết hay sao á? Càng đi gần qua phía bên kia của vách núi thì cái khe vực này nó mở rộng ra mọi người, và khách du lịch cũng ít hơn. Chạy thêm cỡ khúc nữa thì Khoai thấy là cũng không còn gì để coi hết, nên thôi là quyết định là mình quay trở ra rồi mình đi về thôi mọi người. Chứ không mà lỡ trời mưa thì mình chạy về không kịp, ướt nhẹp hết trơn.
đi vô khe núi á, thì nước nhiễu đầu, đi ra khỏi khe núi thì mưa trở lại quá trời lớn rồi. Cái số khoai là số con rệp mọi người. Với tình hình thời tiết hiện tại thì chúng ta sẽ cùng nhau đi siêu thị mua thiệt nhiều đồ ăn và kiếm chỗ đậu lại nấu cơm ăn mọi người. Ê, tự nhiên Khoai thèm ăn cơm quá, đâu có nồi cơm điện đâu nấu. Chắc là mình coi nếu người ta có bán gạo thì mình sẽ nấu cơm bằng bếp ga. Hồi xưa nhà Khoai cũng đã từng nấu cơm bằng bếp ga, nấu cơm bằng bếp củi rồi. Hy vọng là mình có thể thử lại, thành công hay không thì chưa biết. Núi rồi. Trời ơi, đẹp quá vậy. Xanh mướt một màu luôn. Quá đã. Dạ. Nhưng mà ý là trời mưa nó đã xấu đi phần nào đó, mà trời nắng đẹp dữ lắm. Đây là cái hồ nổi tiếng của Thụy Sĩ mà. Ngày mai trời nắng đi, năn nỉ ông trời luôn, hãy cho con nắng đi, con có thể đi cái hồ này thiệt đẹp. Và đây chính là hồ Riens, rất nổi tiếng ở Thụy Sĩ. Có nhiều bộ phim nổi tiếng thế giới được quay lấy bối cảnh xung quanh hồ này. Một phần là cái hồ này có cái màu nước xanh rất đặc trưng, và một phần nữa là khung cảnh xung quanh, những cái núi non, những cái cánh đồng cỏ xanh rì, lên phim rất là đẹp. Đó là lý do chỗ này càng ngày càng thu hút khách du lịch và trở thành một cái trung tâm du lịch của Thụy Sĩ. Và nằm về phía hạ nguồn của cái hồ này chính là thị trấn Interlaken, một thị trấn du lịch, và tên của nó cũng rất đặc biệt. Vì cái tên Interlaken này chính là cái tên được đặt để phục vụ cho du lịch mọi người. Cái tên này bắt nguồn từ tiếng Latin, có nghĩa là giữa các hồ. Đúng là thị trấn này nằm giữa hai cái hồ rất là đẹp và được nối liền bởi một cái con kênh nhỏ màu xanh ngọc bích trong hình. Và cái tên này chỉ mới được đổi từ năm 1891 thôi. Và như hồi nãy Khoai nói, mục đích đổi là vì thị trấn bắt đầu nổi tiếng và khách du lịch thì tới càng ngày càng nhiều. Nhưng mà cái tên cũ thì rất là khó phát âm, rất khó đọc. Khoai sẽ để cái tên cũ của thị trấn này ở đây nha. Aalmühle. Và đó chính là lý do mà ở nơi đây người ta quyết định là mình phải tìm một cái tên khác, quốc tế hơn, dễ nhớ hơn, dễ đọc hơn cho khách du lịch. Và Interlaken đã được chọn. Giờ thì Khoai mời bà con cô bác mình cùng nhau vô trong này. Mình nhận phòng cũng không đúng, gọi đúng hơn là nhận cái bãi đậu xe nhà di động của chúng ta. Đây chính là cái sơ đồ, cái khu vực mà mình đậu xe. Thì Khoai đang mướn cái chỗ số 20, là cái chỗ gần như là đẹp nhất trong khu này. Tại cái chỗ đó nhìn được bao quát, xung quanh là nước xanh ngọc bích của nguyên cái hồ lớn luôn. Và thường những cái bãi cho đậu xe nhà di động qua đêm như vậy, người ta sẽ kèm theo một cái phiếu đi phương tiện công cộng miễn phí trong cái thời gian mà mình ở lại đây. What kind of zone we can use public train for? Sorry? Zone number. The zone number. Zone number. 1 and 3. 1 and 3. 1 and 3. Yeah. Yes, thank you. And it's enough when just one of you scan the QR code, register yourself, and then you can add the co-traveler as well. So just one has to do it, and later you have both cards on one phone, or you both can do it. That doesn't matter. Yep. Và tương tự như những cái chỗ đậu nhà di động khác, thì tổng số tiền chúng ta cần trả bao gồm cả cái tiền chỗ đậu nè, 32 franc cho một ngày, tiền theo đầu người 13 franc cho một ngày trên một người. Và ở Thụy Sĩ thì người ta thu một cái loại thuế nữa, đó chính là thuế du lịch. Mỗi người khách du lịch sẽ phải trả 3,6 franc, và cộng thêm một cái loại thuế nữa là thuế bang nữa. Cái thị trấn này người ta tính thêm 2 franc cho mỗi cái lượt lưu trú nữa. Tổng cộng mà chúng ta cần phải trả cho 2 ngày ở lại đây là khoảng hơn 127 franc. Ồ, vậy tính ra lời được cái vé đi phương tiện công cộng. Có xe đạp cho thuê nữa, có xe đạp điện hoặc là xe đạp thường nữa. Mà tới 43. Biết gì không anh? Sao? Pass. Mình phải có một cái mật khẩu mình nhập thì cái cửa này mới mở lên mọi người. Sau khi nhập pass xong thì cái cây này nó sẽ dỡ lên và mình có thể đi qua. Ở trong mấy cái khu này á, sẽ có một cái nguyên tắc tùy vào khu nha mọi người.
Thì ví dụ ở đây Khoai ở là từ 10 giờ tối tới 7 giờ sáng là sẽ không được ra vô. Người ta sẽ đóng hoàn toàn luôn để không làm phiền những khách ngủ trong đây mà mình ra vô ồn ào. Có những cái khu khác là tầm 7 giờ chiều hoặc là 6 giờ chiều là người ta đã không cho ra vô rồi. Nhưng mà khu này thì Khoai thấy thoải mái hơn. Ở trong đây á, có nhiều những người mà cấm theo kiểu theo mùa mà 3-4 tháng, cả năm trời luôn. Người ta làm một cái lều bên cạnh cái xe của người ta luôn. Rồi người ta giống như một cái nhà người ta ở quanh năm suốt tháng vậy đó. Thì cái khu mà nhà ở quanh năm suốt tháng này thì khu mà ở theo mùa này thì giá sẽ rẻ hơn. Còn mình thì mình sẽ cắm khu bên kia là cái khu mà dành cho khách mà ở tầm 5-7 bữa, 1-2 tuần đổ lại. Mấy cái bãi ở phía trong này thì giá rẻ hơn mọi người nhưng mà không có view. Còn cái bãi mà cặp bờ sông kia thì sẽ có giá mắc hơn khoảng tầm 10 mấy franc. Ở đây người ta có mấy người ta mướn cái chỗ để đúng cắm cái lều thôi. À chắc là có thể cái xe của người ta bên cạnh mà người ta chạy xe đi chơi rồi nên còn cái lều ở lại. Rồi đây là bãi đậu của Khoai ngày hôm nay. Mọi người sẽ nhìn thấy chúng ta có một bãi đậu cạnh bờ hồ. Xa xa kia có thể nhìn thấy có một cái thuyền đang đi ở trên hồ luôn. Ồ đẹp quá. Bãi đậu quá xuất sắc. Cái xe bên cạnh người ta đang đậu lố vô cái lô của mình nên mình không đậu được mọi người. Chắc phải hỏi bên quầy lễ tân hả ta? Của người ta ở đây. Mà người ta có nhà không? Không biết mà nó đậu lố hết cái bánh xe này luôn. Đậu lố lên cả mét luôn á. Người ta có nhà không ta? Mà ý là người ta còn dựng lều bên trong nữa. Kỳ đó, sao tự nhiên chiếm mất phần của mình vậy? Người ta đi xe đạp rồi. Nãy có mấy chiếc xe đạp đây nhớ không? Ủa vậy rồi sao mình đậu? Sau một hồi suy nghĩ thì Khoai nghĩ là thôi, nhà bên cạnh người ta đã giăng lều rồi, người ta chèn bánh rồi mất công quá, nên là mình chịu khó, mình đậu xéo xéo cũng được mọi người. Không cần phải đậu vuông góc. Mình đậu cái xe này đâm vô, miễn là còn nằm trong cái lô của mình là được. Cái view nó sẽ hơi méo một chút nhưng mà không sao. Rồi xéo xéo một xíu cũng được. Đáng lẽ là cái xe của mình sẽ nằm thẳng sát cái mép hồ luôn. Để Khoai đi vô xe rồi mình nhìn ra thử nha. Coi cái view nếu mà đậu xéo xéo vậy có đẹp không. Đây. Thì mỗi sáng thức dậy thì mình sẽ được nhìn cái cảnh này. Phải zoom lên chút nha. Cũng còn đẹp mọi người, không sao, nó vẫn thẳng. Và cái hồ bây giờ nó xanh hơn là vì mây tan tan ở phía trên rồi. Nó ánh xuống mặt hồ làm cái mặt hồ nó có màu xanh ngọc bích đẹp hơn. Wow. Vô trong phòng ngủ. Hơi nhìn thấy cái đầu xe nhà bên cạnh. Mình phải nằm sát xuống dưới đây thì mới nhìn thấy được hồ. À không sao, nếu sáng sớm thức dậy thì Khoai sẽ nhìn qua bên đây. Khoai vẫn sẽ nhìn thấy được cái hồ xanh xanh đằng kia. Để mở cửa sổ ra. Đây, để sáng sớm mà nằm nhìn ra cửa sổ thì cũng thấy được sơ sơ. Nước này thì cũng tương đối sạch. Tại vì là mình rửa mặt, rửa tay, rửa chân với lại rửa chén thôi. Tùy vào cái bãi cắm trại mọi người, có bãi là người ta sẽ tính tiền nước của mình luôn. Nhiều khi là mình tiếp vô khoảng 100 lít nước là bao nhiêu tiền.
Nhưng mà bãi này thì đã bao gồm trong giá hết trơn rồi. Rồi có những bãi là mỗi lần tắm là mình phải trả tiền. Còn bãi này thì cũng chưa chắc, hồi mình vô mình kiểm tra nhà tắm coi người ta có tính tiền thêm không. Hồi nãy lúc Khoai hỏi là người ta nói là cái giá đó đã bao gồm tất cả những dịch vụ rồi. Chỉ có washing, chỉ có giặt. Chỉ có giặt là phải tính tiền thêm. Sau khi hoàn thành xong mấy cái thủ tục quen thuộc, tiếp nước nè, xả nước thải, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nối điện vô trong nhà di động của mình. Nhà di động này thì đã có điện bình sẵn rồi, nhưng mà để chạy xuyên suốt trong mấy ngày tới thì mình cần phải có điện lưới. Theo như dự tính của Khoai thì mình sẽ ở đây cỡ 2 ngày, rồi mình ngồi làm việc nè. Còn nếu mình muốn ở thêm nữa thì mình sẽ đặt thêm 2-3 ngày nữa. Nói chung là Khoai cũng không có kế hoạch rõ ràng ở đây, nhưng mà không sao hết. Mình có thể ngồi ở trong nhà, ngồi làm việc, nhìn ra cái mặt hồ trong xanh ngoài kia. Hoặc là mình thích thì mình có thể đi vòng vòng cái hồ này để tham quan. Đấy là đóng lại. Rồi giờ mình kiểm tra coi xe có điện chưa. Rồi là chúng ta đã nối điện thành công cho nhà. Giờ thì Khoai mời bà con cô bác mình tưởng tượng với Khoai nha. Tưởng tượng là chúng ta đang cùng nhau ngồi đây, rồi cùng nhau làm việc. Bên cạnh cái khung cửa sổ, nhìn thẳng ra bờ hồ trong xanh ngoài kia. Gió thì thổi nhẹ nhẹ từ mặt hồ vô. Lâu lâu có mấy cái lá vàng bay xuống đất. Tại đây chuẩn bị chuyển sang mùa thu mà. Mà cũng hay, tại ngồi phía sau cửa sổ này thì chúng ta có thể quan sát được đủ thứ chuyện hết trơn. Và cảm giác Thụy Sĩ trôi qua chậm chậm. Và là một Thụy Sĩ rất khác so với những gì mà Khoai tìm hiểu trước đây. Tự nhiên cái Khoai tưởng tượng, nếu mà một ngày nào đó mình dọn qua chỗ này, mình ở vài tháng hay là 1-2 năm, thì không biết cuộc đời của mình sẽ ra sao ha. Mình có sống chậm lại, giống như những người ở nơi đây mà mình nhìn thấy. Hay là mình sẽ nhớ Việt Nam. Chắc là Khoai sẽ nhớ Việt Nam nhiều á. Và đó cũng là lý do mà trong chuyến đi này Khoai đem nhiều gia vị, nhiều đặc sản Việt Nam theo lắm. Tại Khoai nghĩ là trong một cái chuyến đi kéo dài nhiều tháng thì cỡ nào mình cũng sẽ nhớ Việt Nam, sẽ nhớ đồ ăn Việt Nam. Nên đó cũng là một cách làm cho mình đỡ nhớ nhà hơn. Nhìn qua phía bên kia thì hàng xóm của chúng ta đang chuẩn bị cơm chiều. Cả nhà 4-5 người đi chung với nhau, có nguyên một cái kho đồ ăn bự thiệt bự phía sau. Vậy là tính ra xe của Khoai cũng bự nha, nhưng mà đi có 2 anh em à. Cái suy nghĩ, nếu mà lần sau mình dẫn cả gia đình của mình đi du lịch theo cái kiểu ở trong nhà di động vậy, thì không biết gia đình mình có khoái không ta? Và đây chính là siêu thị của chúng ta ngày hôm nay. Không biết có chỗ đậu dành cho xe Mobihome không nữa. Nếu không có thì mình sẽ phải tìm một cái siêu thị khác. Phải coi kỹ mọi người, tại bên đây mà mình đậu xe sai là người ta phạt nặng lắm. Cái ô ở đây nó không đủ cho cái xe của mình. Hình như là đủ nhưng mà em Hơi lòi đầu rồi đít một chút. Mà bánh thì nằm trong ô rồi. Thôi đi siêu thị thôi. Yeah, đi siêu thị lúc nào cũng vui nhất, tại vì mình sẽ được mua đồ ăn. Ở đây người ta ghi là mình sẽ được đậu xe 2 tiếng miễn phí. Nhưng mà mình phải nhập biển số xe vô mọi người. Thì Khoai sẽ xài một cái ứng dụng tên là Easy Park. Mình vô đây, mình chọn cái bãi đậu xe của mình. Mã số bãi đậu xe của mình hiện tại là 3800911. Mình nhấn vô mình chọn. Sau mình sẽ quay đồng hồ đúng 2 tiếng nha. Thử 2 tiếng nè. Thì số tiền là 0 đồng. Nhưng mà ví dụ thử 1 phút 2 phút đi, nó sẽ qua là 0,51 franc liền. Rồi đúng 2 tiếng. Chọn.
Đậu xe thôi. Xong. Rồi nó sẽ đếm ngược và nó sẽ thông báo cho Khoai là khi nào mà chuẩn bị hết giờ đậu xe. Giờ mình đi siêu thị không mọi người. Em có cầm được, anh nghĩ là nó vừa cái lỗ là được. Sao nó ghi là Air France không Air France không mà. Nói chung là vừa cái lỗ là được, tiền đặt cọc thôi mà. Rồi xong. Ủa anh ví dụ nó lấy cái này, không tự biết. Ở dưới này có xe mà hồi nãy bà đặt lấy từ ngoài bãi xe vô mọi người. Chi cho cực coi trời. Ui, trái cây quá trời luôn. Ôi, siêu thị nhiều trái cây quá vậy? Một trái kiwi 1,1 franc là khoảng tầm 40.000 tiền Việt Nam một trái nha. Bơ là khoảng tầm 60.000 tiền Việt Nam một trái bơ nhỏ. Còn chanh thì khoảng 20.000 tiền Việt Nam một trái. Bên đây cũng vậy, khoảng 18-20.000 một trái chanh này là chanh bình thường của mình. Chuối là khoảng bao nhiêu ký? 80.000 một ký. Cũng rẻ ha. 2 trái nè. Ừ. Khóm rẻ nè, có 2.3 franc một trái thôi. Một bịch ớt nhỏ này là khoảng 70.000 tiền Việt Nam, 80.000 tiền Việt Nam nha mọi người, 50g là tính ra 1 ký là 400-500.000. Cà rốt của chúng ta là 1 ký, cà rốt rẻ nè, 1 ký khoảng tầm 50.000 thôi. Anh đóng bịch sẵn để nấu món hả? Kiểu ta đóng bịch sẵn dễ thương quá vậy, mà rẻ nè, một bịch về chỉ có khoảng 25.000 tiền Việt Nam à. Thì nó có nhiều thứ, mình nấu được bữa ăn luôn á. Hay là mấy cái này là mấy cái gần hết hạn ta, nên ta khuyến mãi á. Chỉ reduce price này. Kiểu người ta gom lại rồi người ta treo về thì tính ra mấy cái này thì rẻ thiệt. Su đã tìm được một nãy chuối giảm giá chỉ có 2 franc thôi mà được 6 trái. Giá gốc nhiều. Giảm từ 3 xuống 2 anh. Là giảm 30%. Thì cũng được rồi, nó cũng vừa chín tới ăn được á. Sao thấy nó còn mới quá ta? Được, ăn được. Có bị dặn gì Không, tại nó mùi quá, nó bắt đầu lốm đốm nên người ta bỏ vô thành giảm giá đó. Ủa chứ không lấy bao à? Nó lấy này thì anh thấy người ta mua nhiều. 1.85 franc cho một hộp sữa lớn. Thịt gà thì trung bình khoảng từ 15 cho tới 25-30 franc 1 ký mọi người. Bây giờ thì chúng ta sẽ thử cùng nhau qua một siêu thị khác mọi người. Siêu thị tiếp theo, Thẳng Tiến. Siêu thị này thì không có nhiều đồ châu Á, cho nên là Khoai quyết định là qua một cái siêu thị mới để mình coi những cái gia vị, những cái đồ châu Á bên này người ta bán làm sao. Ở Thụy Sĩ chắc là sẽ khác bên Đức. Wow, chỗ này cũng rộng hơn chỗ nãy nữa. Bơ 1,39 một trái, 0,89 một trái. Giá bên này thì từ bằng hoặc là rẻ hơn 20-30% so với siêu thị trước. Ví dụ như là chuối nha. Chuối ở bên đây cỡ 40.000 ký, trong khi bên kia là 80.000 ký. Còn cái trái quýt giống trái cam này mọi người, nguyên một cái bọc đó là 45.000. Còn mấy cái trái mận này, rồi hồi bữa bên Đức á, Khoai ăn khoai thấy mê quá chừng, qua bên đây Khoai thấy Khoai mua lại liền. Nhưng mà rất tiếc là nó không ngon bằng vì nó là một cái giống mận khác, trái nó bự hơn và nó cũng ít ngọt, ít mọng nước hơn. Giá cỡ 100.000 ký. Còn khóm ở bên đây thì giá cũng bằng siêu thị bên kia. Còn sữa là một trong những mặt hàng mà Khoai thấy giá rất là hợp lý ở châu Âu. Trung bình thì ở bên Đức là cỡ 25-30 ngàn một lít, ở bên đây cỡ tầm 45-50 ngàn một lít. Và những cái chế phẩm từ sữa thì cũng rất rẻ luôn, ví dụ như bơ hoặc là phô mai. Bà con cô bác mình đoán thử cái cây phô mai mozzarella tươi 400g này giá nhiêu tiền? Và đáp án chính là 400g phô mai có 80.000 tiền Việt Nam mình nè. Và tất nhiên vì nó là phô mai tươi cho nên nó rẻ hơn so với những cái loại phô mai lên men lâu năm hơn. Khoai mua thêm bịch mozzarella bào sợi này cỡ 120.000 tiền Việt Nam. Còn thịt ở bên siêu thị này thì Khoai thấy giá cũng hợp lý, mắc hơn bên Đức một chút, nhưng mà so với mức sống hay thu nhập ở đây thì lại rẻ mọi người. Ức gà cắt sẵn này cỡ 350-400.000 tiền Việt Nam mình ký. Và đặc biệt á, là siêu thị này có nhiều cái hộp thịt giảm giá lắm. Thì mấy cái thịt này là hạn sử dụng của nó là sát ngày rồi,
nên là tùy nhu cầu mọi người. Còn ở phía quầy đồ ăn châu Á thì Khoai thấy mấy thương hiệu Thái Lan ở bên đây nhiều nha. Đây là một cái thương hiệu mì Thái Lan nhưng mà người ta sản xuất cái mì gà, để nguyên cái chữ tiếng Việt mì gà luôn. Một cái bịch mì nhỏ nhỏ vậy là cũng 60-70 ngàn tiền Việt Nam. Cái giá ở phía dưới cái thùng mì đó người ta đang để chưa đúng lắm. Đây, bịch này thì cũng 60-70 ngàn luôn. Một cái ly mì này 3,19 franc, mà đổi ra tiền Việt của mình là cỡ 110 ngàn tiền Việt Nam cho một ly mì. Còn hộp phở gà ăn liền này là giá cỡ 60 ngàn tiền Việt Nam mình, nhưng mà cũng của một cái thương hiệu nước ngoài, người ta làm, người ta để tiếng Việt lên. Nhìn mấy cái đồ nhập khẩu hay mấy đồ châu Á ở bên châu Âu thì nó mắc vậy, nhưng mà cái đồ châu Âu á, mình mua ví dụ như mì Ý nè, 1 ký mì Ý này cũng có 40-50 ngàn tiền Việt Nam à. Nên ai mà ăn được đồ Âu, đi qua bên này du lịch mà tự nấu giống vậy á thì sẽ không có tốn bao nhiêu chi phí hết. Nhưng mà đổi lại nếu mà mình ăn đồ châu Âu ở trong nhà hàng châu Âu thì giá cũng sẽ cao. Trừ thức ăn nhanh ra thì nếu mà ăn ở nhà hàng bên này thì mỗi người sẽ trả cỡ 80 cho tới 150 euro một bữa ăn. Thì ngày mai mình sẽ đi ăn nha, còn tối hôm nay trễ rồi. Ở thị trấn này thì Khoai thấy 8 giờ 9 giờ là người ta bắt đầu không có nhận khách vô nhà hàng ăn nữa rồi, đóng cửa sớm lắm luôn. Giờ thì Khoai sẽ lấy thêm lốc trứng gà, 10 trứng là 4 franc, là cỡ 140 ngàn tiền Việt Nam mình. Lấy thêm mấy cái gói xà lách mà người ta trộn sẵn vậy là người ta bán 1,59 franc, là cỡ 60-70 ngàn tiền Việt Nam mình. Thì cũng tiện mà Khoai thấy giá cũng hợp lý. Lấy thêm cái chai sốt salad để nhanh gọn luôn. Nguyên một cái chai bự chảng này giá có 60-70 ngàn à. Giờ thì mời bà con cô bác mình đi tính tiền với Khoai nha. Ở đây có cái hay á, là người ta có thể chấp nhận euro hoặc là tiền franc, nhưng mà cái tỷ giá mà quy đổi á, nó cũng sẽ không tốt lắm. Nên là mọi người nếu mà được á, thì quẹt thẻ hoặc là xài tiền franc luôn, chứ đừng có xài tiền euro. Khoai vừa mới đậu cái xe nhà của Khoai lại, và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nấu đồ ăn mọi người. Và bữa ăn ngày hôm nay của chúng ta chắc chắn là sẽ có phô mai, thịt gà đùi và ức gà, tỏi, không có đũa nên chúng ta sẽ bóc gà bằng tay để chiên. Với mấy cái nguyên liệu nãy giờ, mọi người có đoán được là Khoai sẽ nấu món gì không? Và món đó chính là một cái món mà mấy bạn trẻ ở Việt Nam khoái lắm. Và đó chính là món gà phô mai mọi người. Trời ơi, nghe cái tên món ăn sao đơn giản quá. Đúng hai nguyên liệu là gà và phô mai. Khoai sẽ chiên gà cho nó cháy xém. Và thường cái món này người ta có cái lò nướng, người ta sẽ đút lò cho gà nó chín ở trong luôn. Nhưng mà Khoai không có lò nướng nên là Khoai sẽ cố gắng mình chiên cháy xém, rồi mình cũng phải kết hợp với đậy nắp nữa. Chứ không là ở trong ruột nó chưa chín là ăn nó sẽ không ăn được. Rồi bây giờ thì gà cũng chín được một phần rồi. Khoai sẽ bắt đầu bỏ xíu tỏi vô cho tỏi nó thơm lên. Rồi Khoai bỏ cái phần mà ức gà mà cắt nhỏ sẵn vô trong này luôn. Ức gà thì nó mau chín hơn tại người ta cắt nhỏ nhỏ rồi. Mà Khoai thấy cái món này á, cái thịt mà cắt nhỏ nhỏ giống như là cái ức nè, hoặc là cái đùi gà rút xương mình cắt nhỏ ra, thì hồi nữa mình ăn nó sẽ dễ hơn. Còn để nguyên cái đùi bự này ăn hơi khó hơn chút. Cuộc sống thiếu thốn mọi người. Cái nồi, cái chảo mà không có cái nắp đựng dừa, đậy dừa cái chảo, nên là đậy đỡ, mà đậy cái kiểu hở nó lâu chín muốn chết luôn. Khúc này thì Khoai sẽ vớt bớt cái dầu dư ra, chỉ còn xíu dầu áp chảo dưới thôi. Mọi người mà thích ăn béo hơn thì cứ để dầu cũng được. Rồi Khoai chế thêm mấy muỗng nước mắm Việt Nam mình vô trong này. Tại hương vị Việt Nam ở trên đất khách quê người cho đỡ nhớ nhà. Chứ nguyên bản món này là người ta không có xài nước mắm. Nhưng mà không sao, mình người Việt Nam có nước mắm nó mới ngon. Rồi Khoai để thêm miếng đường vô nữa. Này đáng lẽ là mình có thể để đường vô trong nước mắm rồi mình trộn lên rồi mình chế vô cũng được. Tự nhiên cái Khoai thấy giống món gà chiên nước mắm ghê ha. Hay là mình bắt cái nồi cơm lên rồi mình ăn luôn với gà chiên nước mắm luôn ta. Nhưng mà không được. Món ngày hôm nay không phải là gà chiên nước mắm. Vì nhớ đồ ăn Việt Nam cho nên món này đáng lẽ không có nước mắm, nhưng mà mình vẫn bỏ xíu nước mắm vô mọi người, cho thơm mùi đồ ăn Việt Nam lên. Xong rồi mình sẽ bỏ tương cà chua vô. Gọi là tương cà chua cũng đúng cái này nó gần giống như là cái cà chua xay nhuyễn vậy đó, để mà mọi người làm pasta hay là mấy cái món Ý, mấy cái món Âu. Khúc này thì nếu mọi người thích ăn cay thì nhớ bỏ thêm cái tương ớt vô, hoặc là cái bột ớt, oregano. Và thành phần món ăn cuối cùng chính là phô mai. Hôm nay mình sẽ xài 2 loại phô mai.
Cái mozzarella mà dạng sợi, khoai sẽ bỏ vô trước cho nó hơi hơi chảy ra. Không có dám đậy sát mọi người, tại vì phô mai nó sẽ dính vô trong cái nắp dung. Cái nắp nồi của mình nó không có vừa với lại cái chảo, cho nên là nó lọt thởm vô á. Phải có một cái nắp là nãy giờ nấu ăn nhanh rồi. Vì mozzarella nó không có bền với nhiệt mọi người, nó sẽ rất là mau chảy ra dầu. Nên là mình chỉ hơi chảy ra là mình sẽ bắt đầu bỏ mozzarella tươi vô liền. Mozzarella tươi thì nó còn chịu nhiệt dở hơn nữa. Nó sẽ chảy nước khi mà nhiệt độ mà quá nóng. Cho nên là mình sẽ chỉ để lên trên cùng và mình đậy nắp hơi hơi cho nó ấm. Sau đó nó sẽ dẻo dẻo chảy ra. Cả hai cái nó hòa vô nhau là mình ăn được rồi. Cơm ngày hôm nay đơn giản thôi. Ăn tới đâu mình chan tới đó. Bốc khói. Nhìn cũng Giống đẹp. tiệm quá nè. Nó kéo dây luôn kìa. Ngon anh. Tô mai nó ngon, nó dai, nó thơm, chua chua sốt cà. Khoai cứ tưởng nước mắm nó không hợp, nhưng mà nước mắm bỏ vô cũng hợp lắm. Phô mai phải nhiều vậy mới ngon mọi người. Cái sợi nè. Dạ thòn luôn. Ngon. Mà phải chi không cần gặm á. Cái gà nó có xương đúng không? Phải là mình nãy mình làm toàn là ướt không á, nhưng mà ướt thì nó lại khô, hoặc là mình có con dao mình lóc. Trời ơi, nhiều phô mai quá. Ê, bữa hổm có cái cuộc thi gì đó mà kéo bao nhiêu mét là được tặng đúng không? Mình bao nhiêu mét rồi? Ê, Sư quay anh đi, anh đang kéo nè. Dữ không? Dạ đúng rồi. Rồi, nóc nhà đã không phải kéo thêm được nữa. Ăn hả mọi người, quấn lại. Trời ơi, ngon quá à. Nước mắm nó hợp với phô mai một cách bất ngờ luôn. Nó ra vị ngon mà kiểu đậm đà lắm luôn. Trời ơi, phô mai nó nhiều quá, mình nhai nó giống như là kẹo dẻo trong miệng vậy. Và bắt đầu từ ngày mai, chúng ta sẽ cùng nhau lên tàu. Mình sẽ đi khám phá nguyên cái hồ Brian sát bên thị trấn này, vì đây chính là mục tiêu của Khoai. Và Khoai hy vọng là ngày mai thời tiết sẽ đẹp hơn mấy hôm nay. Mấy nay trời mưa quá, đi đâu thấy trời cũng âm u hết trơn, làm cho phong cảnh nó cũng buồn hơn chút. Và chắc chắn ngày mai chúng ta sẽ cùng nhau ăn những món ăn đặc sản ở nơi đây, chứ không còn phải ăn mấy món ăn mà Khoai nấu nữa. Cảm ơn bà con cô bác mình đã coi tới đây, và hẹn gặp lại cả nhà mình trong tập tiếp theo ở Thụy Sĩ nha.